Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam, nơi ghi lại những hành trình đầy cảm hứng của những nhân vật thành công trong ngành khách sạn. Khách mời của chúng ta hôm nay là một người phụ nữ rất đặc biệt. Đó là chị Thu, người đã từng quản lý cửa hàng bánh ngọt của Metropole, một cửa hàng rất nổi tiếng. Và ngày hôm nay chúng ta đang quay trong một không gian La Táp của Hà Nội A, bởi vì chị đang phụ trách một cửa hàng của Hà Nội A và cũng rất thành công. Em chào chị. Chị chào Khánh, chị chào mọi người. Ngày xưa chị mới đi học bên Tiệp về, đi làm bên Tiệp đúng không? Đúng rồi. Thế làm sao mà chị được tuyển vào Metropole mà lại phụ trách cửa hàng bánh? Đấy cũng là một cái kỷ niệm của chị đấy. Dạ. Tức là khi chị đi nước ngoài về, Dạ. sau đó chị còn đi học tại chức tài chính cơ. Bởi vì là chị cũng không xác định là vào khách sạn, mà đúng là đây là một cái cơ duyên ấy. Thì chị lại vào làm. Thì khi chị cũng vào phỏng vấn thì cũng hỏi rằng là chị muốn làm gì. Thì chị cũng muốn là từ bé chị rất thích, và chị đã từng ở bên Tiệp rồi. Chị thấy là ở trong các khách sạn nó có các cửa hàng souvenir và các cửa hàng bánh, mà tôi không thích. Tôi không thích là những người wait hoặc là đi chạy bàn hoặc một cái gì, mà tôi thích là một người bán hàng. Chính vì cái ý tưởng đấy của chị mà khi chị tuyển vào thì chắc là các sếp sẽ nghĩ ngay đến cái chuyện là sẽ mở một cái cửa hàng gì đó và mời chị làm quản lý. Nhưng mà em thấy là vì cái cửa hàng em nhớ là Goldman Shop lúc đấy là cửa hàng bán bánh ngọt rất là uy tín xịn sò của Metropole. Mà chị thì chưa có kinh nghiệm tí nào về bánh ngọt đúng không? Đúng rồi. Mà sao lại chị có thể qua được vòng phỏng vấn này? Bọn em hay nói đùa nhau là lừa được mọi người để được vào. Thế thì chị mới nói với em là cũng không hiểu. Tại vì phỏng vấn nơi đấy là người nước ngoài. Ai phỏng vấn chị lúc đấy nhỉ? Anh hồi đấy chị nhớ là anh phó tổng. Thì anh cũng có hỏi chị, thì chị cũng nói là thế mày thích làm gì ở khách sạn? Thế thì chị cũng nói là đấy, chị cũng nói như chị vừa tâm sự với em là từ bé chị đã thích chơi đồ hàng để là một người bán hàng. Thì chị cũng nghĩ rằng là chị cũng nói với ông ấy là tao cũng đã từng ở nước ngoài, và tao cũng thấy là trong các khách sạn thường nó hay có cái cửa hàng La Boutique hoặc một cái gì đó, thì có cơ hội cho tao có thể vào làm. Thế thì chị nghĩ là khi đó thì sẽ mở ra cái cửa hàng đó, và chị lại là người được gọi là phụ trách cửa hàng đó. Lúc em nhớ là ngày xưa chỉ có một cái tủ kính rất nho nhỏ ở chỗ nhà hàng Le Boller đúng không? Đúng rồi, chỉ có một cửa hàng kính rất nhỏ. Ở trong mình có thể bày một số một cái bánh này, một số loại bánh gato của Pháp này, những cái miếng petit four nhỏ, miếng cake pit, và ở trên mình có thể bán bánh mì, bày bánh mì và những cái loại ăn bánh breakfast buổi sáng như là croissant, sô cô la hoặc nho, thế thôi. Khi bán những cái đồ đấy, chị có được thử không? Hay là ăn vụng? Chị bán những đồ đấy thì thực ra chị cũng được không phải ăn vụng, mà chị là người bán, chị phải biết cái bánh đấy như thế nào. Thì khi khách hỏi thì để chị trả lời ấy, là bánh này như thế nào, nó giòn, nó có vị gì và làm bằng cái gì. Đấy, cái quan trọng nhất em hỏi cô đấy rất hay là bởi vì khi mình bán hàng, thứ nhất là mình phải có cái knowledge, mình phải hiểu cái sản phẩm đấy là làm bằng cái gì và như thế nào, thì để cho khách hàng khi người ta hiểu và người ta sẽ mua ngay em ạ. Còn mình không hiểu thì không thể bán hàng được. Nhưng em nhớ Metropole vô cùng nổi tiếng là bánh gato, bánh mì này. Đúng. Nhưng mà chị có biết là tại sao nó nổi tiếng và nó ngon như thế không? Chị có bao giờ xuống bếp không? Chị có xuống bếp chứ. Em tưởng bếp mà sẽ đuổi chị ra khỏi bếp. Không, thực ra chị là người quản lý và chị được test. Ví dụ như là chị, bởi vì sao? Bởi vì là mình test thì mình mới có khẳng định được là bánh hôm nay là ngon. Tất nhiên là không phải ngày nào mình biết, nhưng mà vì cái khí hậu ở Việt Nam ấy, tại vì em biết không, ví dụ như khi chị hỏi các bạn ở nhà bánh là tại sao hôm nay bánh mì nó không được giòn, bánh mì tại sao hôm nay nó mềm thế, thì chính bạn Hoan hồi đấy là làm bánh, tổ bánh phụ trách bánh mì, bạn có nói là chị ơi cái này là do khí hậu ở Việt Nam, có hôm nó sẽ rất là giòn nhưng có hôm nó rất là mềm và nó không có cái độ giòn đấy. Thì mình lại biết thêm một kiến thức và mình lại có thể, khi khách hỏi mình lại có thể trả lời. Chị nhắc đến tên bạn Hoan đấy, thế thì em lại nghĩ ra một ý tưởng là sau này em cũng sẽ làm một cái chương trình mà buôn chuyện với bạn Hoan đấy. Bạn phụ trách tổ bánh mì, mà bánh mì bây giờ Hoan làm cũng rất ngon, rất thành công em ạ. Đúng rồi, chính xác. Nhưng có một người nữa em thấy cũng rất ổn là bạn Nguyễn Sơn, là ngày đó bạn phụ trách tổ bánh đúng không chị? Đúng rồi, chính xác. Chị cũng phải cảm ơn bạn Sơn đấy. Bạn Sơn đấy là một trong những người cùng với chị, bởi vì bạn ấy trẻ, nhưng bạn ấy rất biết lắng nghe, và bạn khi chị là người tiếp xúc với khách hàng
thì bạn ấy sẽ là người ở back. Bạn không thể nắm được hết những cái gì mà khách yêu cầu, khách muốn. Nhưng chị rất là cảm ơn bạn, bởi vì khi chị làm việc trong thời gian với bạn đấy, chị thành công là cũng một phần bởi vì sao? Cái bánh mà các sếp người Pháp làm, nó ví dụ như bánh opera hoặc một cái bánh cao lê cách ở người Pháp, người ta không thích trang trí nhiều. Đấy là một trong những cái bánh của Metropole rất ngon, nhưng mà khách luôn luôn comment với chị là tại sao các em không làm không trình bày đẹp cho hoa hoặc các thứ, nhưng nhà mình không làm như thế được, vì nó đã có phiên bản rồi, nó như thế. Thế nhưng khi mà chị gợi ý với khách và chị bàn với Sơn, chị bảo là con người ta có thể thích đấy là một cái hình tàu hoặc là một cái gì đó mà các bạn thích, các bạn ở tuổi nọ tuổi kia làm con thỏ hoặc làm con lợn hoặc làm con mèo, là chị vẫn làm. Nhưng đấy là cái đấy là cái phải có sự hợp tác của bạn Sơn. Em nghĩ là chị hơi bị được nhỉ, nghĩ ra những cái đấy. Thì mọi người Việt Nam sẽ thích những cái đấy hơn, đúng không? Rồi, đúng rồi, thích hơn. Và đấy là một cái mà chị nghĩ là cái người bán hàng ấy, mình muốn thành công hay không, mình phải chiều theo ý khách. Mà mình chiều theo với khách, tức là nếu như mình cứng nhắc thôi, mình nói là ôi khách sạn em chỉ có bánh như thế, thì mình sẽ bị mất cái khách đó. Và chính vì những cái tình cảm của chị, và chị luôn luôn không bao giờ chị nề hà một việc gì và chị phải làm tới cùng. Chị bảo tại sao mình không làm được, bởi vì khách yêu cầu mà, và khách người ta có tiền người ta trả cho mình, mà mình không làm, đấy là mình lỡ mất một cơ hội. Và từ đó chị cứ nghĩ rằng là mình làm cho một người, và người khách đấy người ta lại kể với một người khách khác là ôi đến Metropole đi, bởi vì có chị Thu, chị rất nhiệt tình, chị sẽ nhận đấy, chẳng hạn như thế. Thì chị nghĩ đây cũng là những cái, chị nghĩ mình không làm sai một cái gì cả, bởi vì người ta không nề hà để trả cho mình với cái giá thành là cái bánh đó phải giá trị từng này, bởi vì mất rất nhiều công em ạ. Thế thì chị nghĩ là trong cái dịch vụ với khách hàng, nếu mình không đam mê, mình không yêu nghề, mình không làm hết bằng cả trái tim mình và hết những cái gì mà mình trao cho khách để khách hài lòng, để ngoài sức mong đợi đấy là chị nghĩ cái đấy là quan trọng nhất của nghề dịch vụ. Em nghĩ đấy cũng là một bí quyết mà đến ngày hôm nay chị vẫn rất thành công, là vì như vậy, đúng không? Chị cũng nghĩ thế. Nhưng mà nói chuyện về bạn Hoan, bạn Sơn này, thế xong rồi chị thấy em muốn chị chia sẻ mọi người một chút thôi, là bởi vì cũng hơi tò mò. Bánh mì của Metropole rất ngon, bánh ngọt của Metropole rất ngon, mà ngày xưa các bạn ấy mới cũng chập chững bước vào nghề như chị, đúng không? Đúng rồi. Và sao mọi người học nhanh và làm giỏi thế? Chị nghĩ thứ nhất là hồi đấy thì là bạn Sơn, nhưng mà tập đoàn nhà mình cũng có những bạn người Pháp ấy, các sếp về cùng với bạn Sơn. Sếp phó thường là bao giờ cũng có là bếp nóng, bếp lạnh và pastry. Thì bạn Sơn cũng rất là thông minh và học hỏi rất được nhiều mọi thứ. Ví dụ như là chị nhớ ngày đầu tiên chị được thử cái bánh opera, không bao giờ quên em ạ. Bởi vì cái sô-cô-la, mấy cái cách làm của người ta cho vào miệng một phát nó như tan ra ấy. Chị nghĩ là cái vị của nó không bao giờ chị quên. Thì chị thường là mình đã được thử, mình đã được nhìn thấy cái cách làm ấy. Chị hay lên để nghĩ rằng là một cái bánh mà khi mình truyền tải được với khách hàng là người ta làm như thế nào, và nguyên liệu thì mình toàn nhập từ Pháp thôi. Thì đâm ra là những cái đấy nó là tất cả những cái yếu tố đấy mà làm lên một cái bánh ngon và là một cái thương hiệu rất là lớn. Thì là chị nghĩ rằng là khách hàng khi đã ăn ngon thì rất là nhớ lâu em ạ. Vâng. Em nghĩ là hôm nay khi mà bạn Hoan, bạn Sơn mà theo dõi chương trình này đấy, các bạn ấy cũng sẽ rất thích và quý chị, bởi vì chị đã đánh giá các bạn rất cao. Nhưng thực tế là các bạn ấy cũng đúng là người xứng đáng được mọi người trân trọng, đúng không? Đúng. Chị nghĩ em nói thế, chị thấy rằng là mình nói cái gì đúng. Và thực tế các bạn đã chứng minh. Các bạn hiện giờ mỗi người đang có 1-2 cái cửa hàng rất lớn ở Hà Nội. Và hiện giờ rất nhiều người cũng khen với chị là bánh của anh Hoan rất ngon. Thế thì chị nghĩ rằng là tất nhiên là bạn Hoan, bạn ngay từ khi làm Metropole, bạn đã có những cái kiến thức cũng như là những cái kinh nghiệm ấy rất là lớn, và sau đó bạn đã tự đi ra ngoài mở như thế. Thì chị nghĩ bạn Sơn cũng thế thôi, tại vì là những cái đấy là cũng là cái Chị biết nhà em là rất hay mua bánh của Metropole, nhưng cũng hay rất mua bánh của bạn Hoan. Tại vì mua buổi chiều bánh ra nóng hổi ăn rất ngon, đúng không? Đúng rồi.
Nên nhưng chị có nhớ đầu tiên là chỉ có cái tủ bánh rất là nhỏ, lơ bô lơ này, xong chuyển đúng không? Đúng. Sao lúc ấy tại sao lại chuyển? Bởi vì là khi đầu tiên là để cửa hàng đó, nhưng mỗi một ngày thì khi chị quản lý chị mới thấy là mỗi một ngày tại sao mà khách đến rất đông và những cái yêu cầu ấy của khách lại lớn hơn. Thì chị có nói với anh Mark, chị nói là anh Mark cũng nhìn thấy cái revenue, bởi vì mình làm việc thì em biết đấy, mình có cái summary và có cái total của từng tháng một, thì cái doanh thu bao nhiêu, và tất cả ban giám đốc cũng nhìn thấy là cái cửa hàng phát triển rất là tốt. Thì tại sao không? Và sau đó nhập sữa chua, nhập hoa quả, nhập tất cả các loại rượu vang, rượu champagne và tất cả các loại rượu nặng, whisky, tất cả những cái đấy. Tại sao mình thành công là bởi vì mình nhập từ nước ngoài về, không bị những cái dởm ở ngoài để mọi người đi biếu cho nó uống ngon và đảm bảo chất lượng. Thế thì chị nghĩ từ những cái đấy, khi các sếp ngồi với chị và chị bảo làm được như thế thì mình chuyển sang một cửa hàng lớn hơn. Thì cái cửa hàng đấy chị nhớ là tăng lên 4 tủ lạnh và một cái corner, và bọn mình làm theo như cái concept ở bên Pháp, có nghĩa là mình sẽ bày các loại jam này, chị nhớ honey này, bánh biscuit của các nước này, Hermès này, Le Nôtre này, và rượu vang thì mình có các rượu vang của Úc này, Ý này, Pháp, cộng với cả rượu của Nhật, Japan. Tức là những cái đấy, hoặc là beer Holland ấy thì cũng rất là ngon. Đấy, thì chị nghĩ rằng là khi có những sản phẩm đó rồi thì khách hàng đến lại muốn mua và nói với chị là anh muốn mua một gói quà này mang đi tặng. Vì em phải biết rằng là ngày xưa những cái ngày mà Christmas, Metropole có làm những cái chương trình rất là hay. Và chị không bao giờ quên được là trước mùa Noel mình có bán cái rượu Beaujolais Nouveau, là cái rượu mới trong năm á. Thì chị cũng rất thành công cái rượu đó. Và sau đó là đến những cái ngày mà Noel và Tết thì cái nhu cầu mọi người đi tặng khách và tặng cho những người thân trong gia đình rất cần thiết. Và ngày Valentine rồi ngày mùng 8 tháng 3 các thứ thì nó sẽ phát sinh ra là phải có gói quà. Và chị là người chị phải present, chị nghĩ ra, chị làm những cái gói quà bày ở tại cửa hàng thì khách bắt đầu mới là biết đến. Và cứ như thế mà đến rất là đông hơn và thành công vô cùng ở cửa hàng Workman Shop. Hồi đấy cứ nói đến Workman Shop và mua với cái thương hiệu của Metropole thì nó quý giá lắm ấy em ạ. Nhưng mà chị có biết rằng trước khi em gặp chị đây không, em gặp bạn Tùng, ngày xưa phụ trách của Piaggio đấy. Thì bạn ấy bảo rằng là, anh Khánh có biết không, chị Thu ấy chị rất khéo tay. Ngày xưa chị toàn gói những cái hamper của Christmas này, bọn em mua này, mang đi tặng khách rất thích. Đúng. Em tưởng cái đấy là gói là bếp phải gói chứ sao không, bọn chị phải gói nhỉ? Chị là người bếp không gói được em ạ. Ngay kể cả là ví dụ như là làm cái hamper đó thì chị lại là người, chị cũng muốn là mình làm như nào để điểm mua những cái vật liệu ở ngoài ấy. Ví dụ như là Christmas thì chị có thể mua những cây thông này, những cái lá thông để chị put thêm vào cái hamper đó. Và chị nhớ có một kỷ niệm nhé, có một chị khách, chị đến đầu tiên chị chỉ bảo sếp của chị nói rằng là mua 3 cái hamper trị giá khoảng 300 đô, ngày đấy rất đắt tiền rồi. Thì như thế nào hả chị Thu? Thế chị bảo là chị sẽ làm mẫu cho em một cái. Thế mà bạn ấy ngồi bạn xem chị làm, mà em có biết về sau bạn ấy lên tới 14 cái hamper. Mà chị còn bỏ cả cơm nhá, ngồi đấy đến tối mà bạn ấy ngồi đấy để bạn xem cách chị làm, bạn tả cho sếp, bạn chụp ảnh về sếp ạ. Thế thì đặt từng đấy cái mà chị cứ nghĩ mãi, chị bảo là vì cái sự đam mê mà cái sự mình luôn luôn tìm kiếm và mình học hỏi, cũng như mình phải biết làm cái đấy nó đẹp hơn thì chắc chắn khách hàng sẽ nhớ đến mình. Và chị nghĩ là mình nhiều khi chị còn bỏ cả những cái việc ở nhà chị để chị đam mê đến mức độ đấy. Tất cả là khách hàng là số 1 và không để cho họ bị đi cái tặng quà chậm trễ hoặc làm như thế nào đó. Thì chính vì những cái đấy mà em biết cái doanh thu của cửa hàng luôn luôn là các sếp luôn luôn được khen, chị cũng tự hào. Và cứ mỗi một ngày như thế và làm cho chị thêm cái động lực ấy. Đấy là chị cái bảo cái hamper là 100 đô một cái, nhưng chị biết ngày xưa lương nhân viên đây là bận mí thôi, lương nhân viên còn chưa được 100 đô cái lúc đấy nhỉ? Chính xác, và đúng. Nhờ 100 đô nó quý vô cùng chứ không phải như bây giờ đâu, đúng không? Đúng rồi em, đúng rồi. Nhưng mà em lại thấy một cái nữa cũng rất là hay này. Thế khi chị nói rằng nhập một số các đồ từ bên Pháp về mọi người rất thích,
đặc biệt là Petit Four đúng không? Wow. Nhưng chị nhớ là ngày xưa em nhờ chị đặt cho con Khánh Hà, Khánh Vi nhà em đúng không? Chính xác. Ôi nói đến cái này thì chị lại rất là tự hào. Đấy. Tức là khi mà chị đặt cái sữa chua và các cái loại format cho em bé thì chị có một lượng khách, và bây giờ chị nói thật với em, chị tự hào lắm ấy. Tất cả các em bé được nuôi bằng sữa chua đó, bây giờ bố mẹ toàn quay trở lại thấy bác Thu vẫn đang làm việc, và các bạn ấy bây giờ lại đến ủng hộ bác Thu về cái công việc mới. Và trước đây khi mà chị nói thật với em, chị rất là chu đáo, là vì khi mỗi lần chị đặt hàng ở bên Pháp ấy thì chị lên chị phải có một cái list, nhưng bao giờ chị cũng gọi alo Khánh ơi đúng không, Khánh Hạ, Khánh Vi, chị bao giờ chị cũng có một cái như thế này, chị chu đáo đến mức độ như này. Gia đình nhà mình lần này ăn bao nhiêu hộp thì khách cảm thấy là được chăm sóc tận tình, và chị cái ngày đó chỉ cần lái xe hoặc gia đình có một ai đó chị có thể mang đến, hoặc là khách đến lấy, nhưng chị có thể tính cái date ấy, hết hạn sử dụng đến ngày nào thì mọi người cứ thế là tiếp tục. Thế là lần sau chị lại auto, chị lại đặt cho các gia đình như thế. Đâm ra là chị nghĩ là đấy cũng là một trong những cái mà một cái như là cái đặc điểm riêng của chị. Đến khi mà có những cái loại hoa quả ngon, khách cứ gọi đến là phải bảo chị Thu. Thế nhiều khi chị cũng bảo là chị có rất nhiều nhân viên, nhưng khách nói là bởi vì mỗi khi mà Thu bán những cái đấy về, cả nhà ăn rất là ngon và tin tưởng. Tại vì chị biết là cái khẩu vị của người Việt Nam, ví dụ như ăn những cái loại táo như là Pink Lady, nó Gala, Apple thì nó hay bị bở, mà người Việt Nam thì mình phải thích ăn giòn. Và nho thì nho gì ngon này, muscat ngon, hay là nho gì đó, tức là nho đen, nho xanh, nho loại gì ngon là chị sẽ nói. Thế đấy cũng là một cái là mình cũng phải tìm hiểu, mình cũng phải thử, và mình biết là loại nào đặc biệt và những ai khách hàng cần gì, mình biết được khách hàng muốn gì, đấy mới là điều quan trọng. Chị nghĩ là mình hiểu được khách hàng. Chị có một cái đặc điểm là chị thường, cũng như tập đoàn cũng nói là, thứ nhất là khi gặp một khách hàng mình welcome bằng nụ cười, welcome khách bằng nụ cười này, bằng ánh mắt eye contact. Như hôm nay chị nói chuyện với em, chẳng hạn là khi khách vào thì mình không bao giờ mình được vồ vập hoặc làm một cái gì đó, nhưng mình phải biết lắng nghe khách muốn gì, cần gì. Và chị nghĩ rằng gọi khách bằng tên là một cái mà Metropole chị nghĩ đây là một cái chủ đề mà rất là hay. Tại vì ngày xưa em dạy nhân viên của lễ tân Metropole là call guest by name, phải gọi khách bằng tên, nhớ các sở thích của khách, đúng không? Rồi. Và em có buổi trò chuyện với bạn Hiền, chị có nhớ nhỉ, trợ lý của em đấy, cũng nói chuyện về chủ đề đấy, cũng rất là thích. Thế nhưng mà nhân dịp này em cũng phải nghe hơi khách sáo, nhưng thực là em phải cảm ơn chị. Thì nhớ ngày xưa khi order đồ cho Khánh Hạ, Khánh Vi nhà em đúng không? Nhiều khi em bận em quên, chị bao giờ chị nhắc em là Khánh ơi, hàng sắp về order đi, đúng không? Đúng rồi. Các bạn ấy lớn đến ngày hôm nay này, xinh đẹp trưởng thành cũng nhờ Petit Four, nhờ cheese, nhờ các thứ của bác Thu order, đúng không? Đúng rồi. Đúng, chị phải công nhận những điều đấy. Và chị có những khách hàng, bởi vì mình bán các loại thịt em ạ. Ví dụ như là beef filet, T-bone, smoked salmon là cái đặc trưng của Metropole, rất là ngon, và cá hồi tươi. Và các loại format, chị nhớ là có những khách của mình biết đến ăn format cũng là do chị. Chị có thể tại vì nhà mình thường tưởng tượng và nghĩ rằng là cái format mùi của nó rất là khó ăn. Thế nhưng khi chị chọn ra một số loại format rất là ngon thì khách hàng rất là thích và còn nhớ tên các cái format đó vì ăn rất ngon. Ví dụ như là blue cheese này, camembert này, tôm blanc, những cái đấy, brie cheese, những cái đấy là khách hàng Gouda, cheddar, tất cả những cái loại format đấy ngon ghê lắm ấy. Thì khi chị giới thiệu thì chị muốn là khi mình biết về những cái đồ của châu Âu, vì mình là người Việt Nam mà khách của mình người Việt Nam người ta đâu đã được biết những cái đấy. Mình làm tại một khách sạn lớn, mình bán những cái hàng luxury như thế, tại sao? Mình muốn bán được thì mình phải có khách hàng chứ. Thì chị nghĩ rằng mình là người truyền cảm hứng, mình là người nói với khách hàng, mình giải thích cho khách hàng. Và khi khách hàng đến, chị là người rất tận tâm một cái điều nữa. Chị xuống bút chờ dưới nhà bếp, chị nói là anh khách này mua cho em bé nên là mình cần phải thịt rất tươi, anh ấy thích chỗ này, thì mình lại là người phải take care, mình manage những cái chuyện đấy mới là quan trọng. Chứ mình không phải là mình mua bán được nhiều đấy, thôi ok mình kệ, bếp muốn mang lên cái gì thì mang, mà đừng bao giờ để cái tình trạng mà khi khách đến họ không vui, khi nhìn thấy miếng thịt họ không thích. Đấy là cái quan trọng nhất của người bán hàng. Mình phải coi khách hàng cũng như khi mình đi mua, và mình được
khách hàng mong đợi cái gì thì mình cũng phải mong đợi cái đấy. Mình mong đợi cái gì thì khách hàng mong đợi. Chị nghĩ cái đấy nó rất là very important, và đấy là cái mà mình lấy được cái tình cảm của khách đối với mình là như thế. Đấy là chị. Chị chia sẻ mấy cái rất hay, nhưng tí em sẽ quay lại nói cái đấy, nhưng tại vì nhân dịp không sẽ em sợ quên mất này. Chị bảo rằng là phải các đồ của bếp mang lên làm sao mà phải thấy mình hài lòng, khách hài lòng. Nhưng chị có hay xảy ra tranh cãi quyết liệt với các bạn bếp? Có. Chị là không nói xấu các bạn đâu, nhưng chị không kể nói cho xấu, mọi người nhưng biết mà nhiều khi chị xuống, chị nói đầu tiên đấy. Tại vì em biết là các bạn ấy, thứ nhất là luôn luôn là nghĩ rằng là kiểu như là không dám làm lại này, và các bạn nghĩ là mình đã làm rồi thế là đúng ấy, tức là không bao giờ nhìn đấy. Nhưng chị có nói với các bạn là nếu như em là anh chị hoặc là em là người mua của chị, là khách hàng, em nghĩ sao? Mình không bao giờ làm những cái điều như thế cả, vì mình là một cái thương hiệu lớn, mình không bao giờ để mang tiếng, hoặc là mình đừng bao giờ để cho khách không quay lại. Cái chuyện khách quay lại với bọn em mới là quan trọng. Chị sẽ là người chịu trách nhiệm nói với sếp là chị sẽ đổi miếng này, chị yêu cầu như thế này, thì các bạn ấy đồng ý. Và khi các bạn thấy chị nói là sếp như thế, và các bạn rất biết là các sếp rất là quý chị. Bởi vì chị nói thật với em, nhiều khi như Khánh quay lại câu chuyện ban nãy, chị còn take care các như là HOD bọn em chẳng hạn. Các sếp làm trên văn phòng nhiều khi bận vô cùng, các sếp chỉ thắc điện thoại: Madam Thu cho tao một cái sandwich, thì chị sẽ mang lên và chị bảo thế mày có uống thêm một cốc nước cam. Đấy là cái mà mình quan tâm đến người khác. Và chính vì thế trong công việc ấy, chị nghĩ là cái communication và cái tình cảm như ở móc xích giữa các bộ phận với nhau rất là quan trọng. Khi mình trao cho người ta cái này và người ta thấy Madam Thu tốt với mình, sao mình không giúp? Madam Thu cũng đang làm cho khách mà. Thì chị nghĩ cái đấy là cái điều mà mình nên cởi mở, và mình nên giải thích cho các bạn ở bếp biết là mình đang làm vì ai, vì khách hàng. Và khách hàng là người trả tiền đấy, cho cả một cái khách sạn đấy, chứ không phải cho chị Thu. Đây là cái công việc chị đang làm cho cả một tập thể, cả một cái tập đoàn và một cái khách sạn lớn như thế. Và cái uy tín của mình ấy, chị nghĩ cái uy tín quan trọng lắm em ạ. Thế nói xấu cũng được. Thế tôi có bao giờ cãi nhau với ông Sơn Điếc với ông Hoan không? Sơn Điếc, Hoan với cả Hoan là biết tính chị Thu mà. Bao giờ xuống lúc đầu thì cũng chưa hiểu vấn đề, có thể gay gắt, không em không nhận rồi, em không thế nọ không thế kia. Nhưng về sau khi chị giải thích thì các bạn đều hiểu. Và chị nghĩ bây giờ các bạn là những người quản lý, các bạn sẽ rất là hiểu chị Thu, và có khi rất là phục chị Thu đấy. Là mình nên như thế thì mình mới thành công được em ạ. Chứ mình mình ích kỷ, mình chỉ nghĩ những cái trước mắt rất là nhỏ, nhưng mình mất hết những cái lâu dài. Đấy là cái sự bền vững đấy. Chị nghĩ mình cũng luôn luôn xây dựng cái sự bền vững. Nếu như thương hiệu mà phải có những con người cùng nhau xây đắp và cùng nhau nghĩ đến cái giá trị mà muốn khách quay lại và muốn khách đến nhớ đến thương hiệu của mình, thì là cái đấy là cái quan trọng nhất. Trong những ngày ví dụ ngày lễ, ví dụ như Christmas, New Year, năm mới hoặc Tết, em nhớ khách đông vô cùng. Đúng rồi. Đông lắm đấy. Thế làm sao mà chị vẫn cứ rất là khách hài lòng, rất happy và vẫn quay lại? Thì chị đã làm như thế nào? Chị có một cái cách như thế này, tức là cái ngày đó chị phân công công việc. Chị phối hợp với cả, hồi đó là chị Vân là bếp phó. Chị Vân rất là nhiệt tình. Và tất cả những cái order mà chị nhận của khách của Christmas ấy, chị chia theo thời gian, chia theo ngày. Ví dụ ngày 24 là ngày đông nhất nha em nhé. Thì chị chia ra, thứ nhất là đơn hàng của bếp nóng riêng, họ đặt những cái con turkey này và các cái đồ nóng riêng. Bếp lạnh thì là những cái chi chay, tất cả những đồ gì câu cắt hoặc là canapé chị đặt riêng. Bếp bánh người ta đặt những cái khúc củi Christmas log cake này, chị chia ra. Butcher họ sẽ đặt oyster để ăn cho đêm Noel, và các loại thịt tươi để họ về tự chế biến. Chính vì những cái đó chị phân công cho nhân viên, bạn này sẽ phụ trách cái đơn hàng của anh này, và thời gian từ 7 giờ đến mấy giờ này thì bọn chị sẽ set up theo thời gian và lấy theo các cái địa điểm khác nhau. Ví dụ anh ấy đặt một đơn hàng mà có 4 nơi thì cái bạn đấy phải chịu trách nhiệm 4 nơi đó. Và thứ hai nữa là khi mà khách đến đông như thế, chị không phải là người bán hàng, chị là người đứng chào khách, và chị sẽ xem các
và hướng dẫn. Có nghĩa là các bạn nhân viên của chị vừa làm build vừa set up sẵn sàng rồi, và chị là người cảm ơn, cũng như là mình đứng đấy như là một cái điểm tựa và khách. Nhưng mà chị, em biết không, xếp hàng dài đến cửa ấy. Đúng, em nhớ. Ai vào chị cũng phải nở nụ cười, và cái ánh mắt của chị bảo hãy đợi tôi một tí. Nhưng mà chị rất là nhanh, và chị có những cái tác phong và cái thái độ là chị cũng vừa chuẩn bị xong ở back xong nhân viên, nhưng chị có những câu chuyện và chị nói hỏi han là chuẩn bị như thế nào ABC với khách, và chị làm như thế với cái thái độ của chị như thế, và chị thêm vào những cái hành động đưa những các túi các bạn, thì khách cảm thấy là tao đang rất vội nhưng mà tao được một cái người quản lý ở đây đang chăm sóc tao, cộng với nhân viên thì đang rất là hurry up đi lấy đồ đạc ấy. Và bánh ở dưới nhà bánh thì chị phải động viên các bạn là hôm nay làm rất nhiều và không bao giờ để thiếu trong tủ bánh bất cứ một loại vị gì. Bởi vì em biết cái cúc củi thì nó có rất nhiều loại, nó mùi vanilla, mùi sô-cô-la, mùi coffee các thứ. Tức là bán ở đấy nó có rất là nhiều thứ. Và thứ hai, ngay ngày hôm đấy người ta còn bắt bọn chị là các chị làm cho em ngay một giỏ quà em đi tặng. Em biết như thế, tức là một người quản lý ở đấy là năng động vô cùng, và luôn luôn là phải nhanh nhẹn và hoạt bát, cũng như là cái đầu của mình ấy, mình phải đối diện với rất nhiều thứ. Mình phải, đây bọn chị nói vui ấy, là phải nhảy số. Có nghĩa chị phải trả lời rất nhiều những cái câu hỏi của khách ngay tại đấy. Chị ơi đông như này tí em quay lại được không? Hoặc chị ơi chị, mình mở cửa đến mấy giờ? Hoặc chị ơi chị như thế này chị có thể ship về cho em được không? Hoặc chị gọi người khách, hoặc ABCD em muốn mua thêm cái nọ kia, thì chị lại phải phân bố và chị phải trả lời khách, lại còn phải hỏi dưới bếp có đồng ý làm thêm không? Đấy, em biết là như những cái đấy thì mình luôn luôn, mình là một người quản lý thì mình phải, thứ nhất là mình phải tự tin, mình không bao giờ được vội vàng, hoặc mình không bao giờ được cáu giận, hoặc mình không bao giờ được trả lời một cách mà mình chưa kiểm tra chắc chắn mà mình đã trả lời ấy. Đấy là chị nghĩ thế. Và người nước ngoài người ta rất thích cái tính đấy, có nghĩa là khi mình trả lời không là không và có là có, và kể cả chờ người ta đồng ý thì mình cũng làm, mình vẫn làm, thì là người ta rất thích. Và chị cũng học hỏi được rất nhiều cái ở tại Metropole, là cái ý thức làm việc. Thứ nhất là thế, thứ hai là tôn trọng và rất là chân thành với khách hàng, chứ mình không thể như thế này như thế khác được. Nói là làm. Chị có biết rằng là thực ra chị có một cái gọi là gì nhỉ, quality, cá tính hoặc là cái phẩm chất của một người mà em rất thích, mà em hay khi mà nói chuyện các bạn giám đốc của em hoặc các lãnh đạo, em nói rằng là, hoặc các bạn phụ trách nhà hàng đấy, em nói rằng là không cần các bạn ấy làm chi tiết, mà cần các bạn ấy có cái nhìn bao quát. Tại vì chị vừa chia sẻ là những cái lúc bận ấy chị đứng ra, chị bao quát, chị chào khách, cái đấy mới là quan trọng, đúng không? Và em nghĩ rằng là những cái chia sẻ của chị là cho các bạn mà phụ trách các nhà hàng, các bạn quản lý, là các bạn ấy sẽ thấm được cái này, nó rất tốt, đúng không? Tại vì mình cứ cắm đầu vào mình làm, mình đâu mà biết xử lý được các vấn đề, đúng không? Mình quay lại bao nhiêu khách comment và bao nhiêu khách người ta buồn, bởi vì cái ngày hôm đấy là cái ngày người ta rất vội vàng ấy mà, ai cũng muốn được lấy nhanh để về. Thì chị nghĩ trong mọi trường hợp đúng như thế, mình là người quản lý mình phải biết bao quát, và mình nhìn, mình vừa lấy được lòng khách, và khách không ai người ta có thể bực tức đối với nhân viên của mình cũng như đối với mình, ai cũng vui vẻ. Và em biết cái ngày đấy mình đang chúc nhau Merry Christmas, Happy New Year, mà mình để cho người ta bực như thế, và người ta sẽ rất là ghi nhớ, và người ta thấy cái chuyên nghiệp của mình ở đây. Metropole nó khác ở nơi khác là như thế nào, mặc dù đông mọi người vẫn thứ tự xếp hàng, và nhân viên của mình thì phục vụ rất là chu đáo tận tình, và không ai phải nói một cái điều gì đấy là cái điều quan trọng nhất của người quản lý. Chị nghĩ như thế. Khách hàng của chị đấy rất đa dạng, rất nhiều các khách khác nhau, cá tính khác nhau, mà thực ra là những người đòi hỏi rất cao. Nhưng mà em có thể chia ra hai dạng khách hàng. Khách hàng là người Việt Nam và khách hàng là người nước ngoài. Thì chị thấy cái khác nhau là cái gì, và cái thế nào mà chị vẫn làm được cho tất cả các khách đấy đều rất thích chị? Thì thực ra em hỏi câu này thì đúng là mỗi một khách hàng có một cái khó khác nhau, và người Việt Nam cũng như người nước ngoài thôi em ạ, đều là con người mà em. Thế đâm ra chị nghĩ rằng thứ nhất là mình phải hiểu khách hàng đang cần gì và muốn gì, thì mình sẽ đáp ứng cái đấy là cái quan trọng nhất. Ngoài cái sự mong đợi của người ta thì mình lại phải có thêm những cái, ví dụ như chị nghĩ rằng là như này, có những khách đến rất là khó tính, nhưng mà chị
biết được sở thích. Ví dụ như là có những khách đến một cái là chị bảo là ôi hôm nay chị đã đến đặt cái bánh Black Forest à, chị bảo ôi sao Thu nhớ thế. Đúng rồi, chị bảo năm nào chị cũng đến đây đặt cho gia đình, nếu như trong gia đình có ai là sinh nhật, vì chị thích cái mùi hoa quả sô cô la và quả cherry đã được ngâm như kiểu mình gọi là compote ấy, và cái fresh cream ấy, cái cream trắng đấy chị rất thích. Và thứ hai là các cái lớp sponge cake cộng với cái slice of chocolate của cái Black Forest rất là ngon. Thì chị nghĩ là khi mình đã hiểu được khách hàng, mình đã gọi tên người ta này, mình biết được sở thích của người ta này, anh này chỉ thích uống espresso, anh này thích cappuccino, chị này chỉ thích anh bánh mousse xoài hoặc strawberry, hoặc là người này chỉ thích ăn bánh gato, thì chị nắm được cái đấy. Có những gia đình chỉ thích ăn white chocolate, có những gia đình chỉ thích ăn hoa quả. Thì chị nghĩ rằng là khi mình đã hiểu được khách hàng thì khách hàng đã cảm nhận là bạn này bạn rất là yêu quý gia đình nhà mình, và bạn đã biết được những cái điều như thế thì họ rất yêu quý mình. Và ngoài ra thì chị nghĩ là khi mà khách hàng đến ấy, mà có những em bé đến, chị hay bên nhà mình hay có những cái sản phẩm homemade như là chocolate pit này, macaron này, chị có quyền vì chị là giám đốc, chị có thể offer cho những khách hàng yêu quý, ví dụ là macaron hoặc là cái kẹo chupa ấy, chupa đấy, lollipop ấy, ngày đấy là chỉ có Metropole mới nhập cái đó về. Chị nhớ ra phết. Chị nhớ lắm. Haribo, chị có rất nhiều các loại Haribo và chị đặt ở các cái lọ đó. Và em biết không, về sau có những khách hàng sau đó cũng mở khách sạn và cũng muốn chị tư vấn là tại sao anh đến đây anh nhìn những cái lọ kẹo, lọ bánh của Thu bày anh mê vô cùng, đúng là như là một cái cửa hàng bên Pháp. Có những khách còn nói là ở ngoài là Hà Nội, ở trong này là Paris. Nên là chị tự hào lắm, bởi vì mình tự hào đứng ở đây. Thì tại sao mình lại không làm những cái gì mà ngoài sự mong đợi của khách. Đấy là những cái mà chị nghĩ rằng là về sau có những em bé mà bố mẹ cứ bảo là lúc nào muốn mua bánh cũng phải đến với cả cô Thu này, với bác Thu, bởi vì bác rất là yêu trẻ con này, bác rất là chiều các cháu. Đấy cũng là những cái chị nghĩ rằng là mình nên năng động trong công việc nữa. Bởi vì là khách sạn cũng không thể dạy mình là mình nên như thế này, nên như khác. Nhưng khi mình đã được đi training, chị cũng tự hào là mình có một quyển passport của Accor. Chị đang nói với Tam Sơn, đang tâm sự với các bạn nhân sự là khi một nhân viên mà đi xin phỏng vấn ở đâu mà mình có một cái CV mà một cái passport mà đã được đào tạo của Accor bao nhiêu năm, bao nhiêu đấy, em biết đấy, là rất nhiều lớp đào tạo như thế, thì con người ta đã đầy đủ những kiến thức. Và chị nghĩ lúc nào cũng coi trọng khách hàng, tôn trọng, chân thành với khách hàng, nói là phải đúng. Mình không thể nói sai sự thật. Bánh ngon là nói bánh ngon. Hoa quả này rất ngon, bọn em nhập từ Pháp là nhập từ Pháp. Bánh này ngon, giòn và không ngọt, không nhạt hoặc các thứ, đấy là việc của mình. Đưa cái thông tin đấy với khách hàng là phải chân thành. Mình không thể nào mà mình vì cái quyền lợi nhuận là trách nhiệm của mình là tháng này mình phải bán từng này tiền mà mình lại đi nói dối khách là không ngon. Chị không thích cái điều đấy, cái điều chân thành của chị. Mà đấy cũng là một cái mà bây giờ nhiều khách cũng là bạn của chị. Và nhiều khách chị cảm động lắm. Mình đang rất cần khách đúng không? Nhưng khách còn mời chị đi chơi, mời chị đi ăn, và người ta rất tôn trọng mình. Và người ta nghĩ rằng là không tìm ở đâu được những cái người mà dù là bán hàng nhưng mà rất là chân thành và trở thành như là một gia đình ấy. Đấy là sự thật luôn đấy. Bây giờ khách rất nhớ chị, và chị đang có những người bạn là khách cũ đấy. Thì chị nghĩ đấy là chị cũng rất là trân trọng những cái tình cảm của khách đã dành cho chị những cái đấy. Và thực tế có những khách em biết không, còn mời cả các sếp nước ngoài của mình đi chơi với chị và đi ăn với chị, nhưng mà là mời cả khách. Thì khách bảo wow, tại sao lại được như thế? Mình bảo chính vì người ta yêu quý tôi, và chính cái sự dịch vụ hoàn hảo, chăm sóc khách hàng đến mức độ như thế thì người ta như là một lời cảm ơn. Và người ta muốn rằng là tôi muốn nói với ông rằng là ông có những người nhân viên mà rất là tự hào, đại diện. Chị cảm thấy như là chị nghĩ là khi khách sạn Metropole có nói là muốn mỗi nhân viên là một ambassador, là đại diện, là tiếng nói, thì để mang truyền cái cảm hứng cho tất cả khách hàng ta. Hà Nội cũng như đất nước rất là nhỏ bé, và chị có những khách ví dụ văn nghệ sĩ rất là nhớ đến chị. Ví dụ như là Tùng Dương này,
Đấy, như là Thanh Lam bây giờ vẫn chị em thường là vẫn hay đặt ăn ở Metropole hoặc ăn ở bên Bread Club, hoặc là mọi người rất là quý chị và muốn. Hồng Nhung cũng thế, rất là muốn mua macaron pistachio chẳng hạn, chắc Hồng Nhung ngay cái này Hồng Nhung cũng biết. Đấy là những cái mà chị cảm nhận rằng là mình hiểu được khách hàng và mình phục vụ khách hàng tận tâm tận tình ấy, chu đáo thì không bao giờ khách quên mình. Vừa chị có nói đến việc training, thế thì chị học các chương trình training nào khi ở Metropole, kỹ năng bán hàng hay là hiểu sản phẩm hay cái gì ạ? Chị nhớ nhất là cái kỹ năng bán hàng thì được rồi, thì chị cũng ghi dấu ấn, nhưng chị thích nhất cái code của cái luxury. Cái đấy nó rất là quan trọng. Thứ nhất là mình như thế nào là luxury đã, mình phải hiểu cái đấy đã. Và thứ hai là thời gian đấy bọn chị được training nhá, buổi sáng hôm đấy và sẽ chia tất cả các nhóm đi các khách sạn. Metropole rất là sang xịn, cho bọn chị từng nhóm đi khách sạn Melia này, Intercontinental này, đi tất cả các nơi, Daewoo, Nico chẳng hạn như thế. Và chiều bọn chị sẽ về và trả lời ngay cái chiều hôm đó, để bọn chị được trải nghiệm thực tế. Bọn chị trải nghiệm thực tế là như nào. Hôm nay em đến Melia, em gọi một món ăn hết bao nhiêu phút, bạn phục vụ như thế nào, bạn đấy nói gì với chị. Và tất nhiên tất cả những cái đấy thì mình đã làm khách sạn, mình biết là quy trình của một người waiter hoặc waitress sẽ ra phục vụ khách như thế nào đó. Thì qua đấy thì mình nhận xét và mình rút kinh nghiệm, và mình biết như thế nào là luxury, như thế thì có phải là luxury không, để cho khách chờ lâu, không hỏi những, không welcome khách, ai không có con mắt eye contact, không có những cái thái độ gần gũi, hoặc là cái khoảng cách, hoặc mình khi phục vụ serve thì đứng bên tay phải, hoặc là khi khách cần một cái gì thì như thế nào. Thế chị nghĩ là tất cả những cái đấy mình đi học không phải là mình chỉ nghe hoặc mình ghi chép, nhưng chị nghĩ Metropole có một cái lớp đào tạo, lớp training rất là ghi ấn và ghi dấu ấn. Và chị nghĩ là từ những cái đấy chị không phải là phục vụ ở nhà hàng, nhưng mà chị cũng rút kinh nghiệm từ những cái đấy khi chị nhận cái đơn hàng tại cửa hàng chị. Đấy thì chị nghĩ rằng là những cái lớp training đấy, tại sao con người, các bạn ở Metropole cũng như bọn chị là được đào tạo Metropole, thì tất cả các công ty ở ngoài họ rất là thích, mong muốn, bởi vì cái thời gian đào tạo rất mất thời gian. Và khi một con người ta đầy đủ các kiến thức thì mình không phải dạy người ta nữa, và mình chỉ cần dạy khi người ta đến một nơi mới, chỉ cần dạy những cái cơ bản của cái cơ quan mới đó thôi, công ty mới đó thôi, thì nó rất là nhàn. Và người ta đã đầy đủ hết rồi, người ta full cái power rồi, thì mình rất là đơn giản, và mình sẽ nói những cái về sau nó dễ hơn. Thì theo chị là như thế. Thế thì em phải nhắc đến tên hai bạn nữa, bạn Huỳnh Mỹ Linh này, phụ trách của nhân sự của Accor Việt Nam bây giờ này, Mai Hoa phụ trách training của Metropole, và thêm một bạn nữa, bạn Cao Thị Thu Hiền. Bạn ấy cũng là trainer của Accor này. Thì hôm trước Hiền cũng nói với em là Hiền rất thích cái chương trình luxury ấy. Hóa ra chị cũng rất thích. Chị cũng đấy, thấy chưa em thấy không? Đấy nhá, một cái sự tức là không ai nói với ai, nhưng mà mỗi một con người, chị nghĩ là trong cuộc đời đi làm ấy, mình sẽ có một cái dấu ấn ở tại đó. Và những cái dấu ấn gì thì chị nghĩ rằng đấy, những cái mà chị nói ra sự thật. Chị cũng không biết là hôm nay Khánh sẽ nói chuyện với chị về cái gì, nhưng mà chị thật là chân thành thôi. Chị nói cái gì chị nghĩ và nó đã là cái mà chị đã làm thôi. Em thích là chị em mình cứ buôn chuyện thôi, xuyên lục địa thôi, kệ nó, đúng không chị? Trong quá trình làm việc đấy thì chị em nghĩ là thế nào có những cái trải nghiệm nó rất thú vị, nhưng có những cái trải nghiệm mà cũng rất là bad experience, bởi có thể là mình làm một cái gì đấy khách không hài lòng, mặc dù mình cố gắng hết sức, hoặc là mình không đáp ứng được nhu cầu của họ, hoặc là chị có phải vấp phải chuyện đấy không? Chị kể một cái chuyện mà chị thấy thích nhất, hoặc là cái chuyện mà nó rất tệ nhất. Chị muốn kể cái nào cũng được. Thế à? Cho mọi người nghe tí. Thực ra ấy, ở cửa hàng chị có một cái chuyện này. Tức là cái mùa Noel ấy thì có một cái bánh gọi là stolen cake. Thì có một anh khách người Anh, anh đến anh đặt với nhân viên của chị. Thì khi anh đến anh lấy ăn mang về rồi, thì mấy hôm sau đó thì anh quay lại, và anh ấy rất là khó tính, và anh ấy nói rất là to. Và anh bảo chị là phải gọi anh sếp bếp lên. Và anh sếp bếp lên thì anh ấy cũng nói rằng là ý là bánh của chị ở đây là bánh làm theo
cái recipe là làm theo kiểu của Pháp. Thế thì chị thì anh có nói là anh sếp bếp có nói rất đơn giản là tao sẽ làm cho mày một cái khác. Ngày sau đó người anh đến lấy, anh vẫn không hài lòng. Thì chị cũng không hỏi gì anh bếp là anh làm như thế nào cho anh ấy. Vì giữa hai người đã nói chuyện với nhau bằng tiếng Anh rồi. Thì chị thấy rằng là anh sếp bếp có nói với chị là mày hẹn với ông là ngày mai sẽ quay trở lại lấy cái bánh đó. Thì em có biết cái anh đấy rất khó tính. Nhưng mà khi mà anh đến lấy lần thứ hai, anh lại cáu, anh lại quay lại anh nói như thế. Thì chị mới hỏi anh ấy rằng là nhưng tại sao mày lại không hài lòng về cái bánh đấy. Thế chị mới nói luôn, chị bảo là tao giới thiệu cho mày cái bánh stolen cake ở đây, cái recipe của nó thành phần. Xin lỗi mọi người một chút là vì em phải nói này, tại chị em mình trò chuyện nhau thôi. Thực ra trong ngôn ngữ tiếng Anh mình gọi các bạn là yêu hoặc là monsieur, nhưng mà tiếng Việt chị em mình gọi nó đơn giản là mày anh, tao, đúng không? Nhưng thực ra là mình rất tôn trọng khách hàng, đúng. Không sao cả. Rồi, đúng rồi. Thì đúng chị rồi. Cũng có nói với người anh đấy là cái thành phần của cái bánh đấy thì có những cái mùi vị như thế này, như thế này, như thế này. Thì bây giờ tôi muốn hỏi anh. Không sao chị. Tôi muốn hỏi anh rằng là anh muốn mùi vị như thế nào. Thì anh mới tâm sự với chị rất là chân thành. Anh bảo anh không hề thích những cái mùi, ví dụ như thực ra trong bánh đấy thì có cái mùi cam này và các cái mùi cinnamon hoặc là ginger hoặc các thứ đấy. Thì nó thường là mùa đấy là mùa lạnh, thì là người Pháp người ta muốn làm cái bánh đấy để ăn cho nó nóng ấy. Thì anh bảo là tôi lại thích những cái mùi như thế này ở bên anh. Thế chị bảo ôi thế sao anh không nói từ ngày hôm qua với sếp của tôi, thì sếp của tôi sẽ làm chính xác như thế. Thế là chị mới lấy bút và chị ghi tất cả các cái thành phần đó cho anh ấy, và xuống dưới bếp nói với sếp bếp rằng là anh khách người anh này anh thích làm như thế này. Và em biết không, đến ngày hôm sau người anh đến ăn mang về, và ngày hôm sau nữa anh đến anh ôm chị, anh cảm ơn chị. Anh bảo là mày thật là một người kiểu như rất là thông minh, và là có mày tao mới được ăn một cái bánh ngon như thế này và đúng sở thích. Thì chị cũng nói với anh sếp bếp người Pháp của chị. Chị bảo là đúng là khi anh ấy đến đây anh rất là upset, anh rất bực mình. Thì tôi đã nghĩ ngay ra là tôi phải hỏi anh ấy là thế thành phần bánh ở bên nước Anh người ta sẽ làm cái gì thì nó sẽ ngắn nhất và sẽ là đáp ứng đúng cái yêu cầu và cái sở thích của anh ấy. Thế là anh sếp kia cũng ôm hôn chị và bảo Thu mày thật là nhanh và mày thật là thế nọ kia, ta sẽ tặng mày một cái pizza nếu mày thích các thứ. Tức là đây là chị nói chuyện vui thôi, nhưng mà chị nghĩ rằng là trong cái công việc ấy, tại vì có những khách hàng rất nóng tính, họ nghĩ là họ trả mình một cái đồng tiền như này mà không đúng cái họ thích. Và người nước ngoài thì em biết cái thái độ của họ, kiểu khi họ bực mình ấy, họ như thế nào thì Khánh cũng biết đấy. Thì chị nghĩ rằng là đây cũng là một cái kỷ niệm của chị, và về sau chị cũng nghĩ là nhân viên của chị cũng nhìn thấy những cái đấy để mà mình có cái kinh nghiệm, là có thể là khi mình bán hàng mà mình biết người đấy là người nước nào thì mình cũng nói là cái bánh stolen của tôi ở đây nó là có những mùi vị này, thì anh có muốn bỏ bớt hoặc thêm cái vị gì của anh không? Thì đấy cũng là một cái khi mình bán hàng mình phải chiều khách như thế đem ăn, chứ không phải là không đâu. Trong món ăn thế có những người thích cay, có những người thế nọ thế kia, đâm ra là có thể đầu bếp rất giỏi, nhưng với em thì em ăn rất ngon, nhưng với chị lại bảo ôi bạn này nấu hơi bị mặn, hơi bị nhạt. Đấy là những cái mà mình phải chấp nhận về nghề dịch vụ đấy, về nấu nướng. Thế nhưng mà mình luôn luôn vẫn phải sorry, và mình bao giờ khách hàng là thượng đế và khách luôn luôn là đúng em ạ. Chị luôn luôn nhớ cái câu ở khách sạn nhà mình là luôn luôn khách là đúng, chứ không phải một cái mà khách comment mà mình luôn luôn mình đứng mình bảo mình phải nói là mình đúng. Như thế mình không thắng thua gì ở trong chuyện này, mà mình luôn nhìn về nhiều khía cạnh và mình phải đáp ứng những cái sở thích và những cái test của mỗi người khác nhau. Em nghĩ là chị hơi bị được đấy. Đúng rồi. Cái cửa hàng bánh của chị đấy, chị chỉ có bao nhiêu nhân viên? Thế chị có training đào tạo cho các bạn hay không? Có chứ. Ở Metropole thì có những cái training, có nghĩa là trong một tháng thì bọn chị ghi ra những cái training. Mặc dù có những cái training lại, nhưng mà những cái technique này rất là cần. Tưởng như là nó rất đơn giản nhưng nó rất là quan trọng ấy. Thứ nhất là những cái ví dụ như là chỉ cần nghe điện thoại thôi, nghe điện thoại của người Việt Nam ấy, cái giọng nói của mình cũng phải rất nhẹ nhàng và welcome. Tại vì có những khách người ta có thể comment là
ôi anh mà nghe con bé nói anh không muốn nói chuyện tiếp nữa đấy, như thế cũng không được. Thứ nhất là nghe điện thoại, thứ hai là cái behavior, những cái cư xử, cách nói chuyện ở đấy nó có rất nhiều lứa tuổi. Với các bác lớn tuổi, các bác cũng rất là muốn vào đấy để ăn và muốn thử, ví dụ như thế. Và chị cũng muốn nói luôn ở đây về cái sự training hàng tháng, hàng tuần, những cái đấy là cái quy định của công ty, nhưng mà chị nghĩ là trong công việc hàng ngày, ví dụ một nhân viên nào đấy mà có thái độ với khách thì chị có thể có những cái buổi uống cà phê, hoặc chị có thể gọi bạn ra sau buổi và hôm nay chị nhìn thấy em có thái độ như thế không được, bác lớn tuổi hoặc bác chưa hiểu về cái bánh đấy, em phải giải thích rất là rõ ràng và để cho bác biết là bác ơi cái này như thế khác, thì các bạn cũng biết lắng nghe. Nhân viên của chị thì mọi người cũng rất là, em biết là nhân viên đã được đào tạo Metropole, thế nhưng có những người ta cũng, nếu như mà sống mà ích kỷ hoặc là chỉ biết mình, hoặc là cứ nghĩ là người ta có tiền, mình chỉ cần bán hàng tốt và mình không cần cái thái độ thì cũng không được. Thái độ phục vụ rất là quan trọng, cái chăm sóc khách hàng quan trọng. Thì chị nghĩ cái đấy cũng là cái mình nên truyền cảm hứng. Tại các bạn cũng nhìn thấy sếp mà như thế rồi thì người quản lý của mình đã như thế thì mình không thể nào mà mình cứ đi tụt lùi đằng sau được. Các bạn cũng bây giờ cũng tiếp tục cái cửa hàng cũng rất là phát triển. Thì chị cũng rất là mừng những người mà chị hy vọng chị đào tạo thì giờ các bạn cũng rất là phát triển tốt ấy. Và các bạn cũng đâu đó cũng đã nhìn thấy là tại sao cái thời của chị nó là được như thế, nó thành công như thế. Chị cũng rất là tự hào. Và nhân đây chị cũng nói với Khánh, chị không bao giờ chị muốn khoe, thế nhưng chị thì chị rất tự hào là mình làm ở Metropole là chị là một trong những người được nhân viên xuất sắc đầu tiên đấy. Chị vẫn nhớ hồi đấy cô Lan đấy, hôm nay cô Lan xem chắc cô Lan cũng vui, bởi vì là chị được nhân viên xuất sắc đầu tiên. Hồi đấy chị vào là supervisor ở cái tổ bánh đấy, mà chị được anh tổng giám đốc ôm hôn và nói là mà hồi đấy là được nhân viên xuất sắc thì Khánh biết rất là khó. Thì chị nghĩ trong hàng bao nhiêu bộ phận, hàng trăm người mà người ta nhìn nhận ra mình để mình được như thế, mình tự hào. Và tiếp theo đó chị còn được rất nhiều lần và chị còn có những bức ảnh để kỷ niệm. Nhưng có một kỷ niệm này chị cũng muốn kể cho Khánh ở Metropole là chị được tức là hôm đó là ngày tiệc party. Em biết tiệc party của Metropole rất là to cuối năm ấy, và rất vui và nó như là một ngày hội. Ai cũng xinh và tất cả các chương trình văn nghệ ai cũng xinh, sao cũng đẹp, cũng đẹp trai và xinh. Và có cái tiết mục của HOD cuối cùng ấy là một trong những cái tiết mục mà Khánh cũng đã từng đấy. Thì chị ấn tượng lắm, rất funny và rất là hay và rất là vui. Thì có những cái mà trao giải ấy, đặc biệt thì năm đó thực ra chị đã chuyển sang cái cửa hàng từ Workman Shop như chị đã nói với em, sang cái cửa hàng đấy tên là Le Pisserie bây giờ ấy, ở mặt Lê Phụng Hiểu ấy. Thì là khi mà tuyên vinh danh tất cả các hạng rồi thì tự nhiên anh tổng anh đứng lên sân khấu và anh có nói, mà lúc đấy chị vô tình chị đã đi ra ngoài cơ, bởi vì chị có điện thoại. Thì tự nhiên mọi người đi tìm chị và anh tổng đã đứng ở giữa sân khấu. Đây là một cái giải đặc biệt chưa từng có trong tiền lệ của Metropole. Ôi lúc đấy các bạn gọi bảo chị Thu ơi, chị vào chị có một cái giải. Ôi lúc đấy chị lên mà em biết không, chị vẫn có một cái ảnh kỷ niệm và chắc là trong cái video của khách sạn vẫn còn. Anh ôm chị và anh rất là cao to và anh có nói với mọi người, trong tay anh cầm một cái phong bì và anh cũng có nói, anh bảo là đây là một giám đốc, là một người quản lý, một người phụ trách rất là giỏi, cô ta có thể bán everything. Anh ấy nói thế bởi vì chị nói câu chuyện tại sao everything, bởi vì em biết không, cửa hàng bánh chị có một cái window để mà decor trang trí. Thì Tết chị có nói với chị Vân, mà chị Vân hôm nay chị cũng rất cảm ơn bạn Vân là một trong những người hợp tác cộng tác với chị rất nhiều, hỗ trợ. Chị nghĩ ra và chị nói với Vân, chị bảo Vân ơi Vân, chị muốn làm một cái vườn mùa xuân là hoa đào này và tất cả các cây cối đó, và chị sẽ bày những cái hamper để cho khách xem. Và bạn Vân bạn có cắm cho chị một cành đào ở đấy. Đến nỗi mà khách em biết không, đi vào trong nhà chị mua nhưng nhất định phải mua cả cái bình hoa để cắm hoa đào. Và cái bình hoa đấy thì lại bán, coi như phải gọi cho Vân này, chị gọi cho director của Food and Beverage là hỏi cái bình hoa này bao nhiêu. Và Vân bảo chị ơi em không bán, em mua về cho khách sạn đâu được phép bán. Là một, và thứ hai là có những chai rượu rất đắt tiền. Và đây chắc là có những khách mua của chị cũng nhớ, hàng nghìn đô
và có những cái chai rượu mà mình nhập về khách sạn để trong kho và để bày ở bar hoặc có thể để bán cho những khách VIP thôi, nhưng chị cũng bán được. Tức là có nghĩa là cái gì ở dưới kho mà ví dụ cảm thấy là mình không có thể có những cái bán ở những nơi khác thì mang lên chỗ chị. Và chị thành công cả bánh nướng bánh dẻo trong cái thời gian anh làm trong Metropole. Là bánh nướng bánh dẻo của Metropole nó nổi một cách nổi bật kinh khủng mà đông kinh khủng khiếp. Chị thành công lắm ấy, mà cái bánh đấy, bởi vì sao bánh đấy hiện giờ bây giờ Metropole vẫn đang có tiếng tăm, bởi vì thứ nhất là mình làm bánh tươi không có chất bảo quản thực phẩm. Mà em biết không, chị coi như là những cái ngày mà bánh nướng bánh dẻo chị coi như bọn chị toàn làm overtime và đóng gói nó rất là thủ công ấy, đóng gói wrapping bằng từng cái tay một và nhân viên làm, và khách sạn còn phải để 1-2 phòng điều hòa để mà đẩy bánh làm lên, bởi vì bánh của mình chỉ để trong 3 ngày không dùng chất bảo quản. 3 ngày thôi, đúng rồi. Đó là một cái những cái đặc trưng riêng của cho Metropole. Khi cho mọi người bánh đấy em đều phải nhắn với mọi người rằng là ăn luôn đi. Chính xác. Tại vì để 3 ngày là hết đát và hỏng đấy, tại vì không có chất bảo quản. Chính vì cái đấy mà khi mùa bánh nướng bánh dẻo là bọn chị rất là mệt, từ chị và nhân viên rất là mệt, bởi vì mỗi một người khách khi bước chân vào thử, bọn chị để một cái đĩa bánh thử và ai cũng muốn mua là bởi vì bánh tươi. Vì bây giờ em biết là ở ngoài cái bánh không biết là có đảm bảo được cái thực phẩm ấy, mọi người ăn gì bị bệnh hoặc là một cái gì thì chị không quan tâm, nhưng Metropole là 100% là tươi, không cho một cái gì vào để bảo quản thực phẩm. Và trước một mùa bọn chị bao giờ cũng phải có sự kiểm nghiệm của Bộ Y tế, cái Sở Y tế hoặc các thứ, thì chị nghĩ rằng là đấy cũng là một cái điểm rất là nổi bật ở Metropole thành công và chị không bao giờ quên được. Và chị cũng nghĩ rằng là tự hào lắm ấy, tự hào. Chính vì thế nên là anh ấy có nói với chị một câu là chị bán tất cả mọi thứ, và đúng thật. Chị cái gì vào tay chị không hiểu, chị cũng có thể là chị có một cái duyên ấy. Và khi mà chị nói, chị giới thiệu một cái sản phẩm này thì khách đều rất thích, và đúng rồi em lấy cho anh đi, đúng rồi em lấy cho chị đi. Tức là chị nghĩ rằng là cái truyền cảm hứng và mình hiểu cái giá trị của cái sản phẩm đó. Khi người ta thấy cái sản phẩm đó giá trị và ngon, và tại sao mình không thử, và tại sao mình không đi biếu trong gia đình nhà mình rồi những người bạn thân của mình thử một cái sản phẩm Metropole họ đang bán. Đấy là một cái mà chị nghĩ rất là quan trọng đối với cả một người quản lý cũng như một người bán hàng. Chị biết đâu chị còn thành công nữa, chị bán rượu đấy cũng tốt nhỉ. Đúng. Mà chính ông xác. Tổng giám đốc, ông Lafourcade là một người rất sành rượu, đúng không? Đúng rồi. Ông cũng chọn được rất rượu rất là chuẩn. Đúng. Và phải xác. hôm nay phải nói là cũng nhân dịp này em muốn nói là cảm ơn cô Lan, chủ tịch hội quản trị. Cảm ơn ông Lafourcade và các tổng giám đốc khác. Nhưng ông ấy cũng là một trong những người mà đem lại và thành công cho cái bán rượu của Metropole và cửa hàng của chị. Và cũng không ai ngờ rằng các sếp cũng nói là shop của em phải chuyển đi một bên chỗ này rộng hơn gấp đôi, mà về sau bây giờ thành 5 cái tủ kính, 5 cái tủ để em thử xem. Mà mỗi một tủ sẽ là một cái chức năng riêng, một tủ riêng để sô-cô-la tươi của Metropole, Chopper thì thôi rồi. Đấy, và macaron bây giờ đóng thành hộp và là đóng quà luôn ấy. Và bọn chị bán những ngày Valentine cũng thế, sô-cô-la xếp hàng luôn. Đấy là cái thời của chị làm đó. Chị có biết rằng là nhà em rất hay sử dụng sản phẩm của L'Épicerie. Và chị đào tạo một bạn rất được, đấy là bạn hàng phụ trách cửa hàng bánh, đúng không? Rồi, bạn cũng khéo léo, đúng rồi đấy. Thì chị nghĩ nên là chị ấy cũng, bạn ấy cũng giống chị nhiều thứ bây giờ đấy. Đúng rồi. Thế thì đúng rồi, chị nghĩ là thế thì bạn mới xứng đáng để đứng ở cái vị trí đấy thôi. Thì chị nghĩ rằng là ai cũng như thế thôi. Khi mà mình làm một cái điều gì mình không phải làm cho mình. Bản thân chị nghĩ khi chị đã nhận một trách nhiệm gì là phải làm tròn. Và chị nghĩ mình phải làm vượt những cái sự mong đợi của các sếp nữa. Các sếp bảo nhiệm vụ của mày chỉ như thế này, nhưng mà với chị nghĩ rằng là mình phải làm hơn những cái điều mong đợi của các sếp như thế. Thì chị nghĩ rằng là ở đâu cũng thế, ai rồi là những chủ đầu tư hoặc là những người quản lý mình, người ta sẽ tự nhận ra mình là ai và là như thế nào, thế thôi. Còn chị không bao giờ chị nghĩ là chị làm cái này mục đích là chị muốn thăng chức hoặc là một cái gì, không bao giờ. Ngay kể cả hôm nay Khánh hẹn chị có nói là Khánh ơi, chị rất là run và chị rất là ngại những cái chuyện mà để mà lên như thế này. Chị chỉ muốn nói cái gì là đúng với cả bản thân chị thôi, và chị cũng muốn truyền, chị muốn nói những kinh nghiệm của chị để cho các bạn trẻ. Em thấy là chị nói rất mượt này, chẳng cần phải chuẩn bị này, rất hay, tại nó cũng là từ trái trong tim. Trái tim của mình, đúng không? Đúng rồi. Nhưng chị có biết em còn ấn tượng với chị một cái điều nữa, không phải ở hàng Goldman Shop, chị biết đâu? Ở đâu? Metropole Club.
Ôi giời ơi, đúng không? Em vẫn nhớ là khi em quay lại Metropole em ở nhà em ở. Đúng rồi. Và chị phụ đúng trách rồi, Metropole đúng rồi, Club, đúng không? rồi, đúng rồi. Chị vẫn rất như Đúng ngày rồi. xưa, vẫn rất tận Đúng tình, rồi. rất chu đáo. Đúng rồi, và mà trên đấy các bạn nhà em, các bạn ấy vô cùng ấn tượng với Đúng bác rồi. Thu, là gọi là đúng là bác Thu. Xong bác lại dúi cho sô-cô-la, đúng rồi, không? Đúng rồi. Tại vì là chị nghĩ là trên tầng 7 cũng là một trong những cái điểm mà rất là quan trọng. Đúng rồi. Toàn là khách VIP. Đúng rồi. Và những cái đấy người ta lại còn phải là upscale nữa, tức là có nghĩa là nó còn cao hơn nữa. Đâm ra là chị nghĩ rằng là ở đâu cũng thế thôi. Mình cứ làm tốt và mình cứ phải, đấy cũng lại là một truyền cảm hứng cho các bạn mà bây giờ cái đội ngũ ở bên trên tầng 7 cũng rất là yêu quý bác Thu. Và chị nghĩ rằng là cái đấy nó rất là tốt đấy. Thì là những cái trải nghiệm trong cuộc đời của mình ấy, mình thấy là mỗi một cánh cửa mở ra đấy là một cái bài học cho mình. Và mình lại là có một cái để mình trải nghiệm và mình lại trau dồi thêm những kiến thức. Và chị nghĩ chính vì như thế đâm ra chị mới lại làm tiếp tục Hà Nội A bây giờ. Tí nữa em sẽ nói chuyện Hà Nội A, nhưng em vẫn muốn chị chia sẻ với mọi người một chút về cái Metropole Club. Tại nó cũng rất đặc biệt. Tại vì nó là cái mà khu vực dành cho các khách VIP ở Metropole, những người chi trả nhiều tiền, những người ở phòng suite, đúng không? Đúng rồi. Các bạn ở trên đấy cũng rất là chuyên nghiệp mà các bạn rất là vất vả đó. Bởi vì các bạn ấy lại như này, lại phải hiểu khách. Các bạn rất là thuộc, bởi vì khách này chỉ ở phòng này và khách này chỉ ở cái phòng mà có hướng như thế này, và khách này cần cái gì. Các bạn chăm chút từ bữa sáng, bữa tối. Các bạn lại chăm sóc cho các khách, ví dụ như là ốm đau, hắt hơi, sổ mũi, hoặc những cái gì đó mà khách yêu cầu mua và tự đi mua ra ngoài. Và chị cũng có một cái kỷ niệm ấy, là khách rất thích cái kiểu tóc của chị. Và khách nói rằng là tao là người Anh, tao rất muốn là có một cái kiểu tóc cắt như thế này. Tao về nước ta thì rất là đắt. Thế chị cũng suy nghĩ và chị cũng hỏi các bạn ở trên đó là mình có được giới thiệu không, hoặc là ABCD. Thì các bạn thì quá tốt chị ạ. Thì chị đã nhờ một bạn ở đó đưa người khách đấy ra cắt cái tóc ở cái tiệm Tâm Loan ấy. Chị rất là hay cắt tóc ở tiệm Tâm Loan, là một tiệm rất là nổi tiếng. Và bạn Tâm cũng là một người làm việc đam mê, tâm huyết. Và khi chị đi nước ngoài về có một người giới thiệu, và chị đã giới thiệu rất nhiều khách của Metropole ra đó cắt, và ai cũng xuống quay lại cảm ơn là tao đã có một cái tóc rất đẹp. Và anh ta nói được tiếng Anh, rồi ở đấy cũng rất là chuyên nghiệp em ạ. Đây chị không phải là nói, nhưng mà chị cũng rất là cảm ơn Tâm Loan đã luôn luôn cũng giúp đỡ và làm đẹp cho chị. Và rất nhiều người hỏi cái kiểu tóc của chị. Thế đâm ra chị cũng nghĩ rằng là tất cả mình làm việc là đều bằng trái tim và đam mê. Mình không từ chối, not to say no với khách. Khách người ta yêu cầu cái gì và khách quay trở lại nói với các bạn bất ngờ là tao có một cái tóc rất là đẹp và wow, rất là rẻ. Đấy là một cái là mình rất là thích. Tức là mình như thế. Và chị có một cái thư, chị luôn đây chị cũng kể cho em, chị có một cái thư viết rất là hay về chị, gửi cho tổng giám đốc của Metropole. Nhưng thời đấy là chị phục vụ ở dưới nhà cửa hàng bánh. Có nghĩa là hôm đấy anh khách đấy là người Mỹ. Just arrival vào khách sạn, và anh ấy đi xung quanh khách sạn để anh xem. Không ngờ anh lại dừng chân ở chỗ chị, và cái quầy bánh của chị lại có một cái corner, có cái máy espresso để đó, để cho một số khách ví dụ buổi sáng đi làm ăn một cái cuốt xăng của chị, hoặc hem chi cuốt xăng, hoặc một bánh sô cô la, rồi họ uống một check cà phê, họ đi làm rất là nhanh, rất là quick. Thế thì anh ấy có hỏi chị, thì chị cũng ra phục vụ và chị welcome. Thế là anh ấy nói là, chị hỏi anh ấy là thế anh ở khách sạn hay như ở khách sạn này, hay anh làm một công việc ở cạnh đây, anh vào đây uống cà phê, vì chị đâu có biết là anh từ đâu. Anh ấy nói là tao mới từ Mỹ bay về đây, tao bay rất là vất vả, bao nhiêu tiếng, hơn 20 tiếng. Thế là chị mới bảo là thế bây giờ tao sẽ làm cho mày một cốc cà phê nóng. Thì anh ấy đã nhìn ánh mắt của chị rồi, xong chị làm xong chị bảo là tao muốn hỏi mày có đói không. Thì anh bảo tao a little bit. Thế chị bảo thế thì tao sẽ mời mày, tao sẽ làm cho mày một cái cuốt xăng nóng thôi, chứ không cần phải có hem chi. Anh ấy đồng ý. Và sau đó khi anh ấy hỏi chị tất cả các câu chuyện, thì chị lại là người chị kể từ cái khách sạn này ra đời từ năm 1901, và chị giới thiệu cho anh ấy từng bộ phận một ở trong khách sạn. Và chị nói là chị đã làm ở đây bao nhiêu năm, từ khi khách sạn mở ra đến bây giờ. Anh ấy wow, anh mà trời ơi. Thế xong anh ấy nghe tất cả những câu chuyện chị giới thiệu. Chị giới thiệu ở phòng này my bed như thế nào này, chị nói hết. Tức là chị nói thay cho như là
một bạn ở Ambassador của Metropole, của Metropole. Ừ. Thế là không ngờ khi anh ấy check out, anh ấy viết một cái thư, phải nói bây giờ chị vẫn giữ ở nhà. Anh viết bằng tiếng Anh nhưng mà hay vô cùng. Và hôm sau sếp của chị đi họp HOD buổi sáng với anh tổng, và lúc đi họp với cả Food and Beverage bộ phận của chị, và anh ấy đọc cái lá thư đấy và anh bảo hôm nay anh rất là cảm động vì Madame Thu có một cái bức thư tuyệt vời luôn. Và chị nghĩ rằng là ở các khách sạn ấy nó có cái trip advisor ấy. Những cái đấy quan trọng vô cùng em ạ. Nhưng để thế nên Metropole mới có cái duty manager để mà feedback tất cả và đưa tiễn khách những cái mistake trong công việc hoặc phòng để xử lý luôn, thì mình sẽ không bị lên cái đó. Thì chị cũng nắm được những cái đấy, nhưng mà chị nghĩ rằng là cái này nó cũng là tình cảm ngẫu nhiên, tức là đối với khách nào, chị đâu có biết anh ấy là người Mỹ, chị đâu có biết anh ấy ở khách sạn, chị chỉ nghĩ rằng là chị phục vụ như tất cả những người khách khác, cũng là từ trái tim. Chị nghĩ cái gì xuất phát từ trái tim sẽ được trái tim với trái tim, và chị truyền cho anh những cái cảm hứng đấy, và anh ấy cảm thấy là anh ấy quá hạnh phúc hôm nay gặp được người. Và anh ấy có nói trong cái bức thư đấy, anh bảo là tôi vừa xa nhà nhưng khi tôi đặt chân đến Metropole, tôi nghĩ tôi vẫn đang ở được làm nóng và ôm ấp trong một gia đình, và tôi đã có một bạn đấy như thế đấy đã truyền cho tôi cảm giác tôi đang ngồi ăn và uống ở tại gia đình nhà tôi, chứ không phải đang ở một khách sạn tôi đang đi du lịch, tôi đi làm việc. Đấy là home away from home đấy. Đúng rồi đấy, chị rất là cảm động cái thư đấy, và chị cứ nghĩ mãi, chị bảo là mình hãy trao đi thì còn mãi em ạ, đúng là còn mãi. Và bây giờ chị luôn luôn hôm nay chị cũng muốn nói với em rằng là đối với các bạn trẻ, nhất là làm nghề dịch vụ khách sạn và tất cả ở đâu cũng thế thôi, mình hãy trao đi. Mình không nghĩ gì về cho mình cả, mà mình hãy thực chân thành từ tấm lòng, từ trái tim của mình trao cho bất cứ ai thì mình sẽ được nhận như thế. Chị đúng là xứng đáng được chọn lên phụ trách của Metropole Club, nơi mà toàn khách VIP nhất, xịn sò nhất nhỉ. Em vẫn nhớ đấy, xong rồi cũng nhớ các bạn trước, như bạn Ngô Việt Phương này, phụ trách Metropole Club, phụ trách lễ tân, rồi bạn Phong sau này này. Phong bây giờ chưa biết Phong chỉ có biết là bây giờ bạn đang làm Four Seasons ở trong Hội An đấy, làm room division nhá. Em rất tự hào nể và tự hào mấy bạn ấy lắm, tất cả những người này nhỉ. Nhưng mà thôi, mình nói về Metropole rất nhiều rồi, đúng không? Không quảng cáo cho Metropole đâu, nhưng thực tế nó là như thế. Nhưng em muốn bây giờ giai đoạn mới lại chị kể là thế nào này, chị bước sang Hà Nội A này, nhưng rất một thú vị là chị lại vẫn phụ trách một cửa hàng ở Hà Nội A ở Metropole luôn, đúng không? Đấy chính là cái đấy chị cũng muốn tâm sự với Khánh là đúng là khi mà chị chuẩn bị về hưu là chị đã làm 26 năm ở Metropole. Dài đấy nhỉ? Đấy thì chị cũng như Khánh đúng không? Hôm Khánh gặp chị, Khánh mà bao giờ chị Thu mà về là nhất định em phải lấy chị Thu về làm cho em. Đúng rồi. Thế nhưng mà chị nói thật với em là chị có rất nhiều khách hàng của chị khi biết chị về có những khách sạn riêng hoặc có những cửa hàng riêng rất mong muốn là chị về. Nhưng mà đúng nó là cái duyên. Thực ra chị Nhung và anh Kít Trang đấy là những khách hàng chị cũng rất yêu quý của chị. Thực ra là như thế, rất yêu quý, và khi chị được mời về chị rất là cảm động, và chị cũng hứa luôn. Và khi chị gặp các bạn nhân sự và chị cũng nói là để chị cũng có thời gian chị đi châu Âu chơi sau khi chị nghỉ phép, và chị sẽ quay về chị sẽ làm. Thế sau đó khi chị đi chơi về thì các bạn cũng gọi điện và lên phỏng vấn các thứ, thì chị nhận lời luôn. Bởi vì khi chị đến một cái môi trường thứ hai, nhưng đây là chị rất là nói thật với Khánh là chị cảm thấy đấy vẫn là Metropole. Thì em biết là như thế nào. Đúng rồi, nhưng mà em phải ngắt lời chị như này này. Không phải chị quý anh Christian Doruti với Nhung đâu, em cũng rất quý hai người đấy. Và tất cả nhân viên Metropole đều rất quý. Phải nói đúng như này này, anh Christian vừa rất là lịch lãm, đúng không? Nhưng tính Ánh vô cùng là dễ thương, đúng không? Và là người rất sành ăn luôn, đúng không? Xong rồi Nhung thì còn quá dễ thương, quá thông minh, sắc sảo nhưng mà lại rất dễ thương đấy, chị nhỉ? Đấy chị yêu lắm ấy, chị yêu hai anh Kít Trăng và chị Nhung vô cùng. Và chị là khách của chị nhá. Mà chị vẫn nhớ mãi lúc nào mà anh chị vào cửa hàng chị là chị cũng phục vụ rất chu đáo. Và có thể là những cái đấy chị mới đang nói, mọi người cảm nhận được chị mới nói là cảm nhận là bởi vì hai anh chị cũng là một khách hàng mà khi nhìn thấy chị đứng ở một cái vị trí và chị làm ở đó đấy, nên chị mới đang nói với mọi người là nó có một cái bách là như thế. Cái gì nó cũng có một cái vòng tròn, một cái kết. Là bởi vì sao? Anh Kít Trăng và chị Nhung khi nhìn thấy chị
Không, nếu như người ta không có nhìn nhận về chị là một con người như thế thì tại sao người ta lại mời mình về công ty người ta làm? Đấy là cái chị rất là tôn trọng. Và rất nhiều người mời, cũng như Khánh mời, và nhiều người cũng rất là thân như chị Nhung, Anh Quốc, Anh Trang. Nhưng chị lại nhận lời, và khi chị đến phỏng vấn và chị gặp tất cả mọi người đến nói chuyện với chị ở công ty thì chị vừa nói với em như một Metropole thứ hai. Một cái nơi mà khi chị gặp mọi người ngay từ những cái bước chân vào cái công ty hồi đấy ở Nguyễn Thượng Hiền ấy, các bạn chào đón, nói chuyện với chị như là đã nói với chị, như là đã thân thiết. Đấy là một bạn nhân sự là bạn Hương ấy, và bạn Quỳnh, rất là tình cảm và chu đáo, và từ cái đấy đã gây ấn tượng với chị ngay từ đầu. Và khi chị nhận lời vào làm, chị được đi training này, và sau đó là ngày 28 tháng 12 là cửa hàng Metropole mở. Chị rất là vui bởi vì chị lại về đúng, chị vẫn nói với anh Kit Trang là tao rất vui là tao về được đúng cái nơi trước đây tao làm. Thì chị nghĩ chị đã hy vọng ấy, chị đã hy vọng, chị chưa dám hứa. Khi chị làm thì chị bảo là chị sẽ mang hết sức mình và chị sẽ làm cái gì tốt nhất, và chị sẽ đào tạo một cái lớp thế hệ mới cho Hà Nội A, có một cái đội ngũ cũng như là những con người như chị, và để có thành công. Nhưng chị rất là mừng là khi chị nhận phụ trách cửa hàng Hà Nội A thì Hà Nội A rất là thành công. Và chị nghĩ rằng là năm ngoái là tiệc party cuối năm của Tam Sơn ấy, chị cũng lại được lên sân khấu. Rồi ôi, chị cảm động vô cùng, trời ơi, chị cảm động, chị không để đâu cho nó hết. Chị bảo là mình về hưu rồi, mình đến đi làm tiếp tục, xong mình lại được vinh danh, xong được tất cả mọi người kiểu như là rất là kiểu yêu mến, trân trọng. Mà chị luôn luôn, đúng là chị luôn luôn, chị đang nói với Nhung và anh Kit Trang và anh Đại Từ cũng là trong tập đoàn đấy, cả anh Đại Từ. Mặc dù cũng rất là lịch lãm, và ba chủ đầu tư của chị vừa đẹp đúng không, vừa được mọi người nói là được cả nét. Thì hơi bị lịch lãm, em hay gặp anh ấy ở Park Sài Gòn mà. Đấy thì chị nghĩ rằng là khi mà mình, đấy cũng là một nguồn cảm hứng của chị đấy. Khi mà đấy là một cái động lực mà chị nghĩ là anh Kit Trang, chị Nhung, anh Đại Từ đã tuyển mình về, đã mời mình về làm thì mình phải làm hết sức ấy. Chị nghĩ chị làm như thế nào đấy để mà như là mong muốn, và chị đã đạt được những cái đấy thì chị rất mừng. Đấy thì chị cũng rất yêu Hà Nội A, và chị nghĩ rằng nó có một cái như thế này. Mình đứng ở Metropole, mình muốn cho người Việt Nam biết đồ ăn và những cái ẩm thực của người châu Âu như thế nào. Thì bây giờ ngược lại, khi chị quay về, chị nhận nhiệm vụ là đứng đây bán một cái sản phẩm Hà Nội A, là một cái lager, là một cái sản phẩm mà là truyền thống đúng không? Là một cái đồ tinh Việt hoa, Nam đồ này. Việt Nam, mà tinh hoa của Việt Nam về và làm bằng tay. Nhưng cái đặc biệt của Hà Nội A là có một đội ngũ, em ạ, đội ngũ là người Pháp, là những người mà thiết kế. Người ta sẽ có một đội ngũ thiết kế của Pháp cộng với Việt Nam, nhưng mà những người này người ta đã ở Việt Nam rất lâu, người ta biết cái culture, người ta biết cái văn hóa của Việt Nam, đi sâu vào cái cuộc sống của người Việt Nam, đâm ra những cái sản phẩm của chị. Ví dụ chị chỉ đã nói một sản phẩm là cái hộp trà xôi. Tại sao có tên là hộp trà xôi? Bởi vì anh đấy lên vùng trên cao, ví dụ như là vùng miền núi, người ta thấy cái chõ xôi dân tộc, người ta về, người ta lấy cái chõ xôi, người ta lấy cái cảm hứng đấy, người ta làm cái hộp trà. Đấy là chị nói ví dụ một thứ rất ý nghĩa, rất hay. Ý nghĩa. Và tất cả các đồ sản phẩm của Hà Nội A đều có một câu chuyện ở bên cạnh. Đâm ra khi mà bọn chị đã được đi training theo từng mùa collection, nhưng bao giờ bọn chị cũng lấy cái basic của cái training, nhưng bọn chị sẽ tạo ra một câu chuyện của mỗi một nhân viên, một người bán hàng, để đưa đến cho khách hàng cái cảm hứng và cái câu chuyện của sản phẩm đấy thì mình mới bán được hàng em ạ. Người ta mới chốt, người ta thích, người ta nghe ảnh đấy, người ta ui thôi cho anh lấy luôn cái bộ này đi, nghe đã thấy thích rồi và bày cũng đẹp, thế thì tại sao why not người ta không mua. Đấy là những cái kỹ năng để mình. Tại vừa em định hỏi chị nhưng chị đã nói luôn là đang từ Metropole sản phẩm hoàn toàn khác. Đúng. Xong chị sang Hà Nội A. Đúng. Một cái sản phẩm lại khác hoàn toàn. Đúng. Mà chị rất thành công. Đúng không? Đúng rồi. Thì cái thành công đã mang lại cho chị thì ngoài cái chị vừa nói ra thì còn cái gì nữa để chị thành công đến ngày hôm nay, và chị năm vừa rồi trong Star Party chị lại được vinh danh. Năm ngoái được vinh danh, được năm 2023 chị được vinh danh. Thì chị cũng rất là cảm ơn chị Nhung, anh Kit Trang, anh Đại Từ cũng như tất cả tập đoàn. Chị cũng có cơ duyên tập đoàn Open Laser, và đặc biệt là
công ty Tam Sơn. Bởi vì khi chị được vào công ty Tam Sơn, chị được vào một công ty hàng hiệu, bán tất cả các hàng hiệu. Chị đứng ở Hà Nội A nhưng luôn luôn chị nói luôn là ôi Tam Sơn nhà em có cửa hàng ví dụ như là Hermès này, Patek Philippe này, Piaget, Vacheron này, Chaumet này, rồi các cửa hàng quần áo ví dụ như là Boss, Hugo Boss này, bây giờ có Maison Kitsune, San Roma, rồi là bọn chị có các hãng họ loa nổi tiếng B&O, De Velite, rồi là chị có ví dụ như Okabi, Obaby, rồi các hãng nước hoa nổi tiếng mà bọn chị có mở cả Sài Gòn, cả Hà Nội và ở trên các trung tâm thương mại lớn. Thì chị nghĩ là chị rất tự hào là chị lại được đứng quản lý một cái cửa hàng của Tam Sơn. Chính vì thế nên là chị nghĩ là chị lại bán một cái đồ Việt Nam, một sản phẩm Việt Nam mà lại là trang trí, decor, vừa có tính chất là decor trang trí cho nhà của bạn đẹp hơn, vừa có công năng sử dụng. Thì tại sao người Việt Nam nhà mình bây giờ tất cả các gia đình em ạ, khi có Hà Nội A, hôm nay chị cũng nói luôn, rất nhiều gia đình bây giờ rất là chuyển hướng. Vì có Hà Nội A, các bạn mà chị đã từng đến set up trang trí để cho các khách hàng của chị, họ còn mời chị đến nhà các bạn, các khách hàng còn rất yêu quý. Và chị Thu ơi, chị có con mắt thẩm mỹ, chị đến chị set up, em có nên bày cái này ở đây, đẩy cái này ở đây không? Thì mình đến, mình lại hợp tác cùng với cả những kiến trúc sư của nhà, của các gia đình đó. Thì chị nghĩ đây cũng lại là mở cho chị một cái cánh cửa để chị thêm một cái knowledge nữa là làm đẹp nhà như thế nào. Thế chính vì thế nên mình cứ mỗi ngày mình thêm một cái kiến thức thì mình rất là yêu quý. Và Hà Nội A là cái nơi mà chị có thể lan tỏa được cho mọi người biết là mình là người Việt Nam. Trước đây cái nghề sơn mài của mình cũng đã có, nhưng bây giờ mình có Hà Nội A. Những cái bộ sơn mài của Hà Nội A mà chị đứng ở Metropole chị bán cho những khách VIP ấy, mà những người khách gọi là ở Metropole gọi là ở những phòng của tỷ phú đấy, hoặc cái phòng VIP ấy, mà xuống một cái mà họ phải wow, họ mua cho chị hàng trăm triệu. Mặc dù cái ship về nước họ rất là đắt, gần bằng cái tiền hàng mua, nhưng họ bảo chưa bao giờ họ nhìn thấy một cái sản phẩm sơn mài mà đẹp đến mức độ như này. Toàn wow, từ màu sắc, từ kỹ năng, từ những cái màu lan màu, rồi những cái vẽ tay ấy, em ạ. Những cái vẽ tay ấy, đẹp vô cùng ấy, em ạ. Thế đâm ra chị nghĩ em hỏi chị là chị thành công như thế thì bây giờ trong bước tiếp của chị nghĩ rằng là còn những ngày mà chị đang làm với Hà Nội A, chị là một người Việt Nam, chị sẽ là một trong những ambassador để chị bán những sản phẩm và để chị nói với tất cả các bạn bè trên thế giới. Vì ở đây chị đang đứng ở một cái vị trí rất quan trọng là khách sạn Metropole. Một ngày có rất nhiều các khách hàng ở các nước, người ta cảm nhận và người ta biết đến Hà Nội A qua những cái câu chuyện của chị và những cái giới thiệu về sản phẩm của chị. Kể cả khách hàng mua hay không mua, chị đều rất vui. Và chị nghĩ rằng là mình hãy cứ cởi mở và họ welcome và mình giới thiệu sản phẩm. Một ngày nào đó người ta sẽ quay lại, người ta nghĩ đến Madame Thu vừa nói đến sản phẩm Hà Nội A, người ta sẽ nhớ là hôm nay mình cần tặng người khách nước ngoài này. Và chị, đấy là sự thật. Chị có rất nhiều khách quay lại với chị, kể cả khi đến không mua nhưng quay lại bây giờ là khách mua rất nhiều. Vì người ta cái mối quan hệ và người ta có công ty với nước ngoài, người ta rất là cần em ạ. Và tự hào nữa là cửa hàng chị là thường bán cho tất cả các bác chính phủ nhà mình để đi tặng quà những tổng thống hoặc tất cả những cái nơi mà những các cái những các cái quốc gia lớn hoặc là những cái gì. Vì đây nó là như là một cái hình ảnh của Việt Nam em ạ. Mà Hà Nội A làm được như thế bọn chị rất là quý trọng. Tại vì nó chất lượng tốt này, lại mang cái tính văn hóa của người Việt Nam. Nó có ý nghĩa rất là sâu xa. Nó vừa lịch sự, vừa có giá trị cả về vật chất lẫn tinh thần, đúng không? Ôi có rất nhiều khách ý đến bảo ôi chị Thu ơi, từ khi mà có Hà Nội A của chị, em có con học ở nước ngoài, em muốn tặng cảm ơn các giáo sư này đã dạy con em, rồi là các thầy cô giáo ở nước ngoài mà họ không cần cái gì cả, chị biết đấy, mà chỉ cần một cái tặng quà nhỏ thôi mà khi có chị bây giờ em có cái điểm này ở đây đến đỡ đau đầu và nó quá hoàn hảo, mà nó đẹp quá, ý nghĩa vô cùng.
Bởi vì bọn chị vẽ những cái bức tranh về phố cổ Hà Nội rất là đẹp. Rồi là những cái monument về những cái nơi phong lam thắng cảnh của Việt Nam, Vịnh Hạ Long chẳng hạn, rất là đẹp em ạ. Nên nói lên nó như là bọn chị như Hà Nội A bây giờ đại diện là những cái món quà để mà cho các bạn thế giới cũng như là những người Việt Nam nhà mình. Bây giờ là bày trong gia đình đấy. Giờ mọi người cảm thấy tự hào mình là người Việt Nam. Tại sao? Đây là sản phẩm của Việt Nam. Đúng rồi. Chị biết sáng nay em với bạn Hiệp mà người cùng làm podcast với em này vừa buôn về Hà Nội A xong. Ôi thế à? Cũng khen Hà Nội A này, đồ rất đẹp. Nhưng chị biết ngay cả cái bàn này cũng chính là đặt ở nhà hàng La Táp này, cũng là đồ này. Hà Nội A này, mọi thứ đều rất dễ thương, chất lượng rất tốt, thích vô cùng. Chị biết sờ vào thích, nó rất mịn, cảm giác mình rất là thích nó, đúng không? Đúng rồi. Chị em mình trò chuyện cũng khá nhiều rồi, nhưng em muốn là chị đúc kết khuyên mọi người làm thế nào để thành công được như chị. Từ Metropole chuyển sang Hà Nội A, chị vẫn luôn là những nhân viên xuất sắc nhất, những người quản lý xuất sắc nhất. Chị cũng muốn nói với em với cả tất cả mọi người, hôm nay chị cũng rất là vui, rất hạnh phúc vì hôm nay cũng là đúng là ngày mùng 8 tháng 3. Thì chị cũng nghĩ là mình là một người phụ nữ, không những là mình sẽ chăm sóc gia đình, hạnh phúc gia đình của mình, chăm sóc chồng con và gia đình của mình hạnh phúc và con cái khôn lớn trưởng thành, thì mình cũng phải có một cái sự nghiệp. Bởi vì khi mình đã làm bất cứ một công việc gì, dù là nhỏ hay lớn, hoặc ở bất cứ một cương vị nào, dù là nhân viên hay người quản lý, và đấy là một công việc gì, mình hãy yêu công việc đấy đã. Đầu tiên mình yêu công việc, mình đam mê, mình xây đắp và mình yêu nó như một đứa con tinh thần của mình thì sẽ thành công. Chị nghĩ như thế. Và trong công việc thì mình cũng hãy luôn luôn mở lòng với tất cả mọi người. Vì mình không thể nào thành công khi chỉ có một mình. Mình luôn luôn phải có tất cả, một cái team, một đồng đội và tất cả một cái tập thể lớn thì mình mới thành công được. Thì mọi người mới luôn luôn hỗ trợ mình thì mình mới thành công được. Và bên cạnh đó, nếu như các bạn làm nghề dịch vụ thì các bạn lại phải luôn cái người, đây là mình không nói là người trả lương, mà cái người mà để cho mình thành công thì chính là các khách hàng. Các khách hàng của mình đã là những người mang đến cho mình tất cả mọi thứ. Thì tại sao mình lại không yêu quý khách hàng, mình không tận tâm, tận tình, và mình phải ngoài cái mong đợi của khách hàng đối với mình phục vụ không mệt mỏi, không phải nghĩ một cái gì khác, mình không cần phải mang đợi những cái điều khác, mà chỉ có như thế thôi và đơn giản thôi. Chị nghĩ như thế. Hãy chân thành em ạ. Hãy chân thành và hãy trao nhau, hãy cho đi thì còn mãi. Em cảm ơn chị rất nhiều, nhưng hôm nay đúng là ngồi buôn với chị rất là thích, lâu lắm rồi mới được buôn với chị nhỉ. Lắng nghe những câu chuyện đầy cảm hứng, những lời chia sẻ rất chân thành và những lời khuyên rất hữu ích. Hy vọng rằng các bạn sẽ tìm thấy cho mình được một bài học rất quý giá trong hành trình chinh phục ước mơ làm trong ngành khách sạn. Và cảm ơn một lần nữa chị Thu là khách mời của chương trình ngày hôm nay. Và các bạn đừng quên hãy tiếp tục theo dõi Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam để khám phá những câu chuyện đầy hấp dẫn khác. Xin cảm ơn. Chị cảm ơn Khánh, chị cảm ơn mọi người. Bye bye.